Nhưng để thay đổi anh thì đâu phải là chuyện sớm chiều. Để em bù lấp cho điều còn thiếu, anh có thấy không em yêu anh rất nhiều. Vòng tay này ôm chặt lấy anh cho đến lúc quá khứ kia chẳng thể nào khiến cho anh phải thổn thức. Let me teach you how to love you, how to see yourself the way I do. I can see through what you've been through. Even if I wanted, I can never fix you. Let me teach